Rồi, xin chào các bạn. Bài lab kế tiếp này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về công cụ ACM của Amazon ha. Đó là cái công cụ mà quản lý certificate, nó viết tắt là CM, là Certificate Manager ha. Thì với công cụ này thì chúng ta đòi hỏi chúng ta phải có một cái domain tập để nó có thể verify cái domain thông qua một cái record ở trên DNS ha, khác với cái công cụ Serbot trước đó của bài trước. Thì chúng ta có thể sử dụng HTTP 01 để verify cái đó. Thì với công cụ Serbot thì chúng ta phải lập một cái lịch ở trong cái RON để nó định kỳ kiểm tra cái thời hạn của cái server của chúng ta, và nó sẽ renew nếu như cái server đó sắp hết hạn. Đối với công cụ của Amazon thì cái ACM này nó sẽ tự động, nó sẽ quản lý cái server của chúng ta luôn, và nó sẽ renew nếu mà nó hết hạn ha. Thì bài lab này chúng ta sẽ tìm hiểu với công cụ ACM kết hợp với lại ECS ha. Đó. Thì ở đây mình đã có một cái domain, mình mua cái domain trước đó ha, và mình đẩy cái DNS qua cái Cloudflare này ha. Đó, mình có domain là điện tử tinh học.com. Đó, thì một lát nữa mình sẽ tạo cái record đây để thằng Amazon ACM đó nó sẽ verify được cái domain này ha. Ok, rồi chúng ta sẽ bước vô bài lab ha. Đây là kiến trúc của bài lab chúng ta ha. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ SH vô cái máy DevOps ha. Đó, máy mà trước bây giờ mình làm đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo một cái thư mục số web. Đây, mình CD vô nó luôn rồi ha. Ok, hiện tại nó trống không có gì cả. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo một trang login. Nó cũng đã nã bài lab trước ha. Rồi mình sẽ ghi đó. Rồi mình sẽ copy cái này ha. Rồi để cẩn thận thì mình sẽ quăng qua ChatGPT cho nó format lại ha. Nhiều khi nó dính cái những cái từ lạ khi mà mình chuyển từ file doc sang PDF. Ok, copy. Rồi lưu lại ha. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một trang welcome để nó direct qua ha. Rồi, mấy cái này mình làm nhanh quá quen thuộc rồi. Rồi mình sẽ copy này luôn ha. Rồi. Copy. Ok, tiếp theo mình sẽ tạo một cái Docker file ha. Docker file để mình build ra một cái image. Rồi, ghi. Rồi. Rồi. Ok. Rồi mình sẽ build ha. Rồi máy này mình đã có cài Docker rồi, nên mình không cần cài lại, mình chỉ build thôi. Build cái Docker file này ha. Rồi. Docker vs -a Docker. Rồi mình sẽ stop mấy cái container này nha. Docker stop. Docker. Rồi mình xóa hết nha, xóa hết đi. Ok, rồi Docker image, Docker rồi mi 4
sáng y sáng. Rồi trống hết rồi ha. Ok, rồi bây giờ mình tiến hành mình build. Rồi nó đã build xong ha. Ok, bây giờ mình sẽ docker lên, mình tạo cái container từ cái image này ha. Rồi docker bs. Rồi mình đã có một cái container đã chạy rồi, port 8080 ha. Rồi cái máy này là cái máy IP là .11 ha. Rồi bây giờ mình sẽ mở lên 8080. Rồi mình đã có ha, trang web của mình đã chạy ha. Rồi login thử. Rồi nó đã chuyển qua cái trang welcome ha. Ok, rồi bây giờ mình sẽ push cái này lên trên cái ECR ở trên cái Amazon của mình ha. Thì giờ mình phải cần để tạo ra một cái repo trên đây ECR. Rồi mình đặt tên ha, đặt tên này luôn. Rồi đây. Rồi ok, rồi đây xong. Rồi mình cần lấy cái thông tin của URI này ha, để lát nữa mình docker tắt với lại docker push ha, nó phải đúng. Rồi các bạn nhớ lấy, nhớ lấy cái này, ví dụ này là thông tin của mình, cái này cái ID của mình. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ push cái mình lên ECR ha. Vậy đầu tiên là mình cần phải tắt nó. Trước tiên là mình phải login. Đó. Rồi này thì nó có xuống dòng này nọ ha, nên ra mình dán ở đây nó chặt cú. Rồi login success ha. Rồi ok. Rồi tiếp theo mình sẽ cần docker tắt ha. Rồi các bạn nhớ thay đổi cái URI cho đúng ha, của mình. Rồi ok, để đây. Rồi docker image. Rồi mình đã thấy ha. Đó ok. Rồi bây giờ mình docker push 14. Rồi đó, bây giờ mình đẩy lên ha. Rồi đã đẩy lên từ trong. Rồi mình lên cái trang này của mình. Rồi mình đã thấy nó đẩy lên rồi ha. Ok, đó nó đẩy lên. Rồi coi như là mình đã có một cái repo chứa cái file image để tạo container. Rồi tiếp theo sau bước này, bây giờ mình qua cái ACM ha, để mình request cái certificate và mình verify cái domain của mình. Rồi bây giờ mình bỏ qua ACM. ACM là chữ certificate manager ha. Đó. Rồi mình sẽ request nè ha, request đó, request public ha, chọn public. Ok, rồi mình sẽ cái tên cái domain của mình là gì ha. Ví dụ bây giờ mình muốn tạo ra ở đây mình có cái gì, có cái domain chính của mình là điện tử tin học.com. Ví dụ mình muốn bài lab này là cái trang web mình là demo ha, demo điện tử tin học.com. Đó, thì ở đây mình sẽ ghi là demo điện tử tin học.com. ok ha. Rồi mình không có xuất ra cái root key ha. Đó, mình để đây. Rồi mình sẽ chọn là DNS ha. Mình sẽ verify validation và DNS record ha. Mình chọn cái này. Rồi ok, request. Rồi mình đợi chút xíu ha. Đó, lúc này đang pending validation. Đó, mình phải tạo cái record ở bên đây thì lúc đó nó mới issue bên đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ lưu ý những cái thông tin là mình sẽ tạo một cái record, cái loại là cname ha. Đó, với cái name là này và cái value là này ha, mình nhớ hai cái này. Đó. Rồi cname mình copy nha. Rồi bây giờ mình sẽ qua bên đây, mình add một cái record.
Rồi mình chọn là tay là CNAME đó, anh em là mình dán này vô, ok chưa. Rồi tiếp theo, rồi cái value, copy value, rồi mình chọn vô cái target ha, chọn đây, mình tắt cái proxy này nha, để nó phân giải đúng cái IP của thằng của mình ha, chứ không là nó che cái IP bằng cái IP của Cloudflare này ha. Rồi mình để 1 phút cho nhanh, rồi mình save lại ha, save. Rồi bây giờ mình đã có cái CNAME rồi, ok. Rồi bây giờ mình qua đây, mình đợi cái này nó verify xong là nó sẽ báo là issue là thành công. Rồi mình refresh lại thử đây. Rồi chưa ha, đợi một chút. Nó chưa có validation xong. Khi nào mà nó validation xong thì nó sẽ báo xanh lá cây chỗ này là mình mới làm tiếp được ha. Rồi thành công rồi ha. Rồi ok, sẽ set ra nè. Rồi coi như là cái bước validation cái domain mình đã thành công rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp theo. Rồi mình xong bước này rồi ha. Rồi ok, rồi bây giờ mình sẽ tạo cái ECS ha, tạo cluster, tạo task, rồi tạo service, rồi tạo application load balancer. Ok, rồi mình qua cái ECS. Rồi vô cluster, rồi mình create cluster ha. Rồi đặt tên là ECS demo. Rồi mình chọn là file get only ha, mình sử dụng servlet ha. Rồi create luôn. Rồi mình qua task define ha, rồi mình create task. Rồi task name chọn này ha. Rồi task name, ok, Fargate luôn ha. Rồi chọn nhỏ nhỏ thôi cho đỡ tốn tiền. Rồi ok. Rồi container ở đây. Rồi container mình chọn lại Nginx ha. Rồi mình sẽ route tới cái file image của mình. Rồi mình đóng route ha. Rồi mình sẽ chọn cái ISA của mình đó. Rồi ok. Rồi mình chọn cái bản image này ha. Rồi select. Ok, nó ra rồi nè ha. Rồi port 80. Port 80. Cái container mình nãy là port 80 ha. Rồi mình bỏ này đi. Còn một công tạo ra cái lock. Nó lát nữa mình phải công mình xóa nó. Thì mình không cần đây. Rồi bỏ lock luôn ha. Rồi ok, create. Rồi mình đã có ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo application load balancer, sau đó mình sẽ quay lại tạo service sau. Rồi mình có thể mở thêm một cái tab đi. Rồi mình chuyển vào EC2 ha, EC2 tại cái load balancer nằm bên đó. Rồi load balancer, đúng ra mình tạo cái target group trước ha, nhưng mà lát nữa mình tạo trong load balancer này luôn cũng được. Rồi create. Rồi mình chọn application ha, application create. Rồi đọc tên ha. Rồi ok. Rồi mình chọn cái internet facing luôn, chọn IP4. Rồi tới phần networking, rồi mình chọn cái PVC của mình giống bài trước ha, PVC của mình. Rồi mình sẽ chọn hai cái public subnet ha, đặt ở hai cái IZ khác nhau. Một cái ở đây có nè, public nè, cái này private nha, chọn đúng public nè. Cái này không có public ha, cái này không có, private không, bỏ chọn. Mình có cái IZ này nè, cái này có public nè, ok, chọn hai cái ha. Rồi security group, ở đây mình sẽ chọn cái Club SG1 ha, nó đã mở bột sẵn 180 và 443 rồi. Ok, mình sẽ chọn nó ha. Rồi tới phần listening. Rồi
đây mình xong là 8043 có nè. Rồi listener ha, rồi 443 443 đó, rồi ok. Rồi mình sẽ chọn tới cái sơ của mình hồi nãy mình tạo ra ha. Rồi đây đây không ra buông ra, đây mình chọn demo nè đó, ok ha. Rồi tiếp theo tới cái phần target group, nó bây giờ mình sẽ create target group đây luôn ha. Đó, hiện tại là mình chưa tạo nó chưa có ha, mình create rồi đặt tên, rồi mình chọn IP ha, ok name rồi đó, HTTP đó, tại container mình là đang chạy HTTP hay chọn HTTPS rồi ok HTTP1 health check duyệt rồi net luôn create rồi đã create xong rồi qua bên đây mình sẽ refresh chỗ này ha. Rồi mình chọn cái group mình mới tạo đây rồi xong ha, ok create load balancer rồi mình đã create xong load balancer rồi. Bây giờ có một cái lưu ý ở đây, thì ở đây mình thấy là cái load balancer thì là HTTPS, còn cái container thì lại là HTTP đó. Thì đây là cái luồng thực tế như thế này đó. Khi mà người dùng truy cập vô cái trang web của chúng ta qua cái HTTPS đúng không, thì nó sẽ đi vô cái load balancer đó, cái load balancer nó mới chuyển sang 80 để nó đẩy vô trong cái container của chúng ta ha. Đó. Thì ở đây là mình chỉ cần cái sơ ở cái phần phía trước này thôi đó. Còn nếu mà mình tạo ra container mà sử dụng HTTPS luôn thì mình sẽ cần cái sơ chỗ này nữa ha, thì nó hơi phức tạp chút đó. Trong môi trường production thì nó sẽ có hai cái trường hợp xảy ra. Một là sẽ theo cái mô hình như thế này, là chỉ cần cái 43 ở cái ngoài cái phần load balancer thôi, còn 80 là container. Còn trường hợp thứ hai là nó gọi là HTTPS mà end to end luôn, thì lúc đó nó sẽ cấu hình container là HTTPS luôn, thì lúc đó mình phải cần cái sơ chỗ này nữa ha, thì nó sẽ phức tạp hơn. Nói chung là tùy cái môi trường, cái độ compliant như thế nào thì mình sẽ chọn cái phương án cho phù hợp ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ quay qua mình tạo cái ECS service ha. Bài lab này mình cố gắng mình đi nhanh. Rồi mình quay lại ECS, rồi mình vô cluster, mình vô mình, rồi mình đang trong tab service ha, mình sẽ create, rồi mình create rồi mình sẽ chọn cái task ở đây ha. Đó rồi service name, rồi để nó gì luôn cũng được, không cần. Rồi launch style đây ha, chọn launch style đây, chọn Fargate ok ha. Rồi chọn một thôi ha, tạo ra một bot thôi, có một container thôi. Rồi networking, rồi ở đây mình cũng chọn cái UC của mình ha. Rồi subnet mình cũng chọn hai cái public subnet ha. Rồi mình bỏ đây đi ok. Rồi security group, rồi mình cũng chọn cái SG đâu rồi, đây lab SG rồi ok. Rồi mình tên on cái IP luôn ha. Rồi ok, rồi VA mình quên cái load balancer rồi. Rồi mình chọn lại nó ha, update, rồi qua cái phần load balancer đây mình quên chọn nó view load balancer ha. Rồi chọn application load balancer, rồi mình chọn cái của mình ha. Đấy, chọn cái của mình tạo ra nãy listener nãy mình có luôn rồi đó, target group này mình có luôn nè đó. Rồi, ok
chọn port deploy lại luôn ha. Rồi mình sẽ update lại. Rồi ok, xong bước này. Rồi mình cần lấy cái DNS application ha. Rồi mình đã có DNS application đây ha. Đây copy cái này để mình tạo cái record để nó chỏ qua đây ha. Rồi đây là cái load balancer DNS name ha. Rồi mình sẽ lên Cloudflare, mình sẽ tạo cái CNAME chọn qua đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ qua đây tạo đây. Rồi mình chọn CNAME. Rồi mình chọn qua đây. Rồi name là gì? Name đó là tạo demo ha. Đó demo. Rồi mình tắt cái này đi, rồi lát nữa mình giải thích thêm cái này sau. Rồi mình chọn demo, save lại. Rồi ok, mình đã có demo ha. Rồi bây giờ mình sẽ truy cập vô cái trang web của mình ha. Demo đó, đây là HTTPS nè, đó ok chưa, đó mình sẽ đăng nhập vô ha, login đó. Rồi thấy không, mình đã có domain đúng ha. Rồi ở đây mình sẽ thấy certificate nè, đó của Amazon ha. Ok đó. Rồi đây mình quay lại ICM. Rồi mình bấm vô cái sơ ha, validation của mình. Rồi ở đây mình sẽ thấy nè, đó cái thời hạn nó issue và cái lúc nó hết hạn nè, bao lâu nè ha. Đó và nó renewal nè, đó nó sẽ tạo renew cho mình ha. Đây in yield nè, renewal ha. Đó trước khi hết hạn nó sẽ renew cho mình, mình sẽ không lo vấn đề là sơ mình hết hạn ha. Amazon nó sẽ động nó renew cho mình. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái này. Rồi mình sẽ tìm hiểu một chút xíu. Rồi bây giờ mình net lookup ha. Rồi mình dán này vô. Rồi mình thấy là nó chỏ sang cái IP của Amazon ha, 18 nè, đúng không? Đó là mình bị lộ cái này ha. Ví dụ mình muốn che cái này đi thì mình sẽ bật cái proxy, bật proxy trên đây lên. Đây mình edit ha. Đó mình bật này lên, mình lưu lại ha. Rồi lúc này khi mình lookup lại nó chưa ăn ha, mình đợi chút xíu. Đó, thì lúc này mình sẽ thấy là cái nó sẽ phân giải ra cái IP của hàng Cloudflare, nó đứng giữa, nó sẽ che cái IP này cho mình ha. Mình kiểm tra coi IP locate đây, net lookup. Rồi nó đã ăn rồi đó. Đó bây giờ nó phân giải ra là cái IP là 172 rồi ha, là IP này IP của hàng Cloudflare. Đó, nó đứng ra trung gian, đó nó che đi cái IP của cái thằng Amazon ha. Đó là mình ẩn được, đó là người dùng họ không biết được là cái host mình đặt ở đâu, ví dụ vậy ha. Ok rồi coi như bài lab mình đã xong rồi đó. Ở đây mình có giải thích sơ này đó. Rồi ở đây mình sẽ thấy là mình lưu ý là mình không được xóa cái record validation ha. Đó, để khi mà nó sắp hết hạn thì nó sẽ cần cái record này để nó verify lại ha. Nếu mình xóa thì khi mà cái sơ hết hạn thì nó sẽ không gia hạn được. Đó, mình lưu ý cái này. Và cái sơ này, cái record này mình không được để proxy ha, mình để DNS ha, để nó chỉ vấn cho đúng. Đó mình lưu ý cái đó. Rồi đây là cái bảng so sánh ha, khác nhau giữa khi mình dùng ICM và mình sử dụng cái thằng encrypt và mình dùng support để mình renew của bài lab trước ha. Đó. Ok. Đó.
Rồi, ok. Chúc các bạn làm bài lab này thành công ha. Hẹn các bạn ở bài lab sau. Mình lưu ý là mình nên xóa những cái tài nguyên mình tạo ra để tránh bị tốn tiền. Rồi, bye bye các bạn nha.